Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh có rất là nhiều tên gọi. Bánh bông lan mè nè, bánh cười hay là bánh trái lựu. Công thức này đó thì Diễm được chị Tuyết Nhung Hoàng chia sẻ trên nhóm Vào Bếp cùng Diễm Na Uy. Diễm cảm ơn chị rất là nhiều. Công thức bánh đơn giản mà khi nhìn có thể gợi nhớ lại nhiều kỷ niệm cho mình lắm. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh cười hay là bánh bông lan mè này với Diễm nha. Bột dùng cho công thức bánh bông lan này thì mình cần bột có hàm lượng protein thấp thôi. Thì nếu mà ở Việt Nam mình sử dụng bột mì số 8, Diễm thì Diễm dùng hiệu này của Thái Lan là bột bánh. Mình cân ra 120g bột bánh hay là bột mì số 8 nha. Tiếp theo mình có thêm 10g bột gạo. Bột gạo sẽ giúp cho bánh khi mà chiên á, nó sẽ giòn và nó giòn lâu nữa. Cái hiệu Diễm dùng là hiệu này. Cho bột vào chung với lại bột mì luôn. Thêm một loại bột nữa là bột năng 20g. Bột năng hay tinh bột năng đều là một ha. Nếu mà mình không có bột năng, mình có thể thay bằng tinh bột bắp hay là tinh bột khoai tây đều được. Sẽ giúp cho cái bánh nó có một cái độ xốp. Mình cho thêm 2g bột nổi. Cái này là bột nổi làm bánh á, là double acting nha. Tại vì cái công thức bột này á, mình sẽ để cho bột nó nghỉ. Vì vậy mình không có dùng bột single acting được. Để cho bánh nó đậm đà đó, mình cho 1g muối, nên dùng muối nhuyễn để cho nó dễ tan. 50g đường và cũng là đường cát nhuyễn nha. Rồi mình trộn cho những cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Tại vì bột này mình không cần phải nhồi nhiều đó. Diễm cho vào đây một cái trứng gà. Diễm cân luôn vỏ thì cái trứng gà này là 66g. Về nước á, thì mình cần khoảng 20 cho tới 30g. Diễm cho ở đây là 30g. Tiếp theo là 15g dầu ăn. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và để cho bánh thơm hơn á, mình cho 1 muỗng cà phê tinh chất vani hoặc là mình cho vani dạng bột cũng được. Rồi bây giờ mình trộn bột cho thật đều ha. Bánh này thì mình không cần phải nhồi lâu. Khi nãy á, thì lúc mà cho nước Diễm có nói mình cho khoảng từ 20 cho tới 30g nước. Lý do là tại vì tùy cái trứng gà to hay nhỏ mà mình phải điều chỉnh cái lượng nước cho phù hợp. Nếu mà trứng gà to đó mình cho đúng 30g nước thì Diễm thấy bột á, khi nhồi xong nó sẽ rất là nhão. Khi mà vừa trộn á, thì mình thấy bột khô, nhưng mà mình nhồi tí xíu bắt đầu đường nó tan ra thì nó sẽ làm cho bột nhão lắm. Như mình thấy ở đây, sau khi mà Diễm nhồi được khoảng 3 phút đó thì mình thấy bột nhão nè. Và dù mình đeo bao tay mà nó vẫn dính vào trong bao tay và nó dính vào trong cái thau nhồi luôn. Mình cầm vào mình thấy rất là mềm. Nó kéo lên nó mềm và nó dẻo. Trong khi cái thau bột này thì Diễm cân trứng cho chính xác ha. Diễm cân trứng nè, sau đó Diễm cân 15g dầu ăn và Diễm cộng thêm nước, làm sao cho tổng cộng cái lượng chất lỏng là 90g. Thì Diễm thấy cái bột nó rất là vừa ngon. Bột nếu mà mình nhồi cho nó nhão quá thì khi mà mình chiên á, Diễm thấy cái bánh nó không đẹp. Lúc sau á, Diễm sẽ quay hai cái bánh với hai cái bột nhão và bột khô cho mình xem. Bột nhồi khoảng 5 phút thôi ha, không cần nhồi nhiều. Sau đó mình cho vào cái màng bọc thực phẩm và mình bọc kín lại. Rồi mình mang mình cất vào trong tủ lạnh. Mình để cho bột nghỉ trong tủ lạnh á, ít nhất là 1 tiếng ha, để qua đêm cũng được. Bột á, mình để cho nghỉ lâu thì khi mà bánh chiên xong á, nó sẽ mềm, nó xốp hơn. Khi chiên bánh á, thì mình chuẩn bị sẵn mè nha. Mè á, thì mình cần 30g mè trắng là 3 muỗng canh và 5g mè đen á, là khoảng gần 2 muỗng cà phê. Nếu mà không có mè đen á, thì mình sử dụng mè trắng luôn cũng được. Mình trộn cho đều, mình để qua một bên ha. Lấy bột từ trong tủ lạnh ra, mình thấy á, mình sờ vào mình thấy nó chắc hơn ha. Và mình mang mình đi chia bột liền luôn. Thì tùy mình thích cái bánh nhỏ hay lớn, mình có thể chia bột này ra làm 10 phần bằng nhau, hoặc là như Diễm chia 9 phần bằng nhau. Thì mình không cần phải cân á, đỡ tốn thời gian của mình. Đó, mình chia làm 3, sau đó mình lại tiếp tục mình chia ra làm 3 nữa. Mình nên chia bột lúc lạnh như vậy thì Diễm thấy bột nó chắc á, mình dễ tạo hình hơn. Sau khi chia bột xong á, thì mình lấy từng miếng bột và mình vo tròn. Mình vo mình bóp bột lại ha.
Mình có thể đeo bao tay nha, tại vì Diễm thấy bột này nó hơi dính tay, nhất là nếu mà mình làm nước hơi nhiều thì bột nó càng nhão càng dính hơn nữa. Bột sau khi vo tròn rồi thì mình nhúng qua nước rồi mình tẩm qua mè. Nhúng nước để cho mè nó bám chặt vào trong bột hơn thôi. Còn nếu mà mình thấy cái bột nó mềm quá, mình không cần nhúng qua nước cũng được nữa. Nhúng đều ha. Sau khi nhúng mè xong thì mình sẽ để bột ở đây cho nó hết lạnh. Như vậy mình chiên cái bánh nó nở đều hơn. Diễm chia cái này ra làm 9 phần bằng nhau nè. Đây là bột mà Diễm có cân, lượng chất lỏng tổng cộng là 90 gram đó, thì mình thấy nó cũng còn giữ được cái hình tròn. Trong khi bột này thì Diễm không có cân và trứng gà hơi to đó, vì vậy sau khi mà mình vo xong mình sẽ thấy cái bột nó bị dẹp xuống như vậy, nó không còn cao nữa. Và khi mà mình chiên Diễm thấy cũng khó chiên hơn là bột mà mình cân cái chất lỏng cho nó chính xác. Bắt một cái chảo lên bếp mình cho dầu ăn vào. Diễm dùng dầu hướng dương nha. Nếu mà mình có cái cây đo nhiệt độ thì mình nên dùng cho cái nhiệt độ dầu nó chính xác. Mình chuẩn bị thêm cái đồ để mình vớt bánh ra. Nhiệt độ sôi của dầu thì Diễm có đo là nó khoảng từ 150 cho tới 160 độ C. Mình không có nên mà chiên cái dầu nóng quá thì cái bánh nó chưa nở hết mà bên ngoài nó đã vàng rồi. Còn nếu mà lửa thấp quá thì cái bánh nó không có nở ra được. Trước khi cho bánh vào trong chảo dầu thì mình dùng cái kéo và mình cắt ra như vậy. Và Diễm thấy cái mà mình cắt bánh cũng rất là quan trọng. Đầu tiên thì Diễm cắt theo kiểu này, tức là hình chữ thập mình bỏ bánh vào thì mình chiên Diễm thấy là nó không có nở đẹp. Công thức bánh này thì rất là đơn giản, nhưng mà lúc mà mình nhồi bột tránh cho bột nó bị nhão, và cái cách mà mình cắt cái bánh và mình chiên cũng làm cho cái bánh nó được nở to nhiều hay ít. Đó, nhưng mà Diễm cắt như vậy thì Diễm thấy cái bánh nó không có nở bung ra, làm khi mà mình ăn cái kiểu giống như nó hơi bị chai luôn, lại không có đẹp nữa. Rồi Diễm thử cắt bánh lại theo cái kiểu khác, tức là đầu tiên mình cắt đôi nè, sau đó mình sẽ cắt làm tư, mà mình đừng có cho cái kéo vào ngay giữa cái bánh, mình chia ra thành từng múi như vậy. Thì Diễm thấy cái bánh khi chiên nó nở rất là đẹp. Và lúc mà trong chảo dầu đó, mình lấy cái kéo đó, mình cắt ra thêm một lần nữa. Tại vì bột nó mềm đó, khi mà mình cho vào nó cũng bị dính. Mình cắt như vậy thì Diễm thấy cái bánh những cái cánh nó nở ra rất là đẹp. Mỗi cái bánh này dưới lượng bột là khoảng 33 gram thì Diễm thấy mình chiên khoảng 3 cho tới 4 phút là cái bánh nó chín. Bánh chín là thì mình thấy nó sẽ rất là vàng. Nếu mà mình thích bột ăn ở trong mềm và ở ngoài nó hơi giòn thôi thì mình chiên 3 phút. Còn nếu mà mình thích ăn kiểu như giòn rụm thì mình chiên 4 phút cho nó vàng hẳn luôn. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm cứ để số 5, và Diễm coi cái nhiệt độ dầu, nếu mà nó hạ xuống thì Diễm tăng lên số 6. Cũng công thức bánh này, và trong nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy đó, có em chia sẻ là mình sẽ thêm bột phụ gia nè, rồi mình thêm bột dừa và bột sữa vào thì Diễm nghĩ sẽ ngon hơn, nó thơm hơn nhiều lắm, và cái bánh nó cũng mềm hơn nữa. Nếu mà mình làm để mình kinh doanh thì mình có thể thêm những cái nguyên liệu này vào. Khi mà mình thấy bánh nó đã nở và nó hơi vàng thì mình úp ngược lại tí xíu, như vậy cho cái phần giữa bánh nó được chín kỹ nha. Tại vì quay phim thì Diễm chiên từng cái cho mình dễ xem. Nếu mà mình chiên ở nhà thì mình chiên một lần 2-3 cái vẫn được ha. Bỏ một cái miếng bột vào, khi mà miếng bột nó bắt đầu nó nở rồi như cái bánh này thì mình cho tiếp cái miếng bột thứ hai vào. Và khi cái miếng bột thứ hai nó nở thì mình cho tiếp. Mình chiên một lần 3 bánh thì Diễm thấy nó nhanh hơn rất là nhiều. Đây là 9 cái bánh mà Diễm làm với cái lượng chất lỏng 90 gram. Bánh nở đều rất là đẹp luôn. Và khi mà mình chiên mình tạo hình mình thấy cũng dễ nữa, tại vì bột nó chắc. Để Diễm quay gần cái bánh cho mình xem. 4 cánh nở đều ha. Và vàng nữa, Diễm thích ăn nó giòn, vì vậy Diễm chiên cho nó lâu hơn tí xíu. Trong khi cái bánh này, lúc mà Diễm nhồi bột, Diễm không có cân chất lỏng thì bột nó bị nhão đó. Mình thấy khi mà mình chiên mình tạo hình nó khó hơn, tại nó mềm và nó cũng không có tách đẹp bằng. Bánh này khi ăn thì bên ngoài nó giòn rụm luôn và mè rất là thơm. Bên trong thì xốp nè, ăn kiểu hơi mắc nghẹn như là bánh thuẫn luôn á. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm.
Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.